Hôm nay đi ăn cơm gà với người yêu mà mỗi đứa gọi một món gà. Em người yêu thì thích ăn gà quay này, mà tôi nói thật mấy ní chứ món này toàn dầu mỡ không à. Chỉ được cái nhiều gia vị, chứ không biết tốt cho sức khỏe không ấy. Gà quay này của tôi mới là chân à nha. Chấm vào muối tiêu chanh phải gọi là nhức cái nách mà lại tốt cho sức khỏe. Mấy ní thì sao thích món nào? Comment tôi biết với nha. Giờ dẫn em đi ăn kem man chân này mấy ní. Em bảo tôi kem này dạo này rất hot, mà công nhận ngon thiệt nhà mấy ní. Kết quả ăn liền một lúc ba cái ta nói nó đau ví dã cả man. Em bảo có cả cách ăn mới với bánh phơ lăn như này nè. Hơi nghi ngờ nhân sinh tí nhưng người yêu bảo thì cứ làm theo. Đây, cứ phải đập đập như của bóng xi nè, cho kem nó tan ra. Lạ ha mấy đứa, có thật là làm vậy không hay người yêu tôi không bình thường vậy. Mỏi tay quá nên đớp luôn, kết quả vẫn chả có gì.